là đi biết rồi. Tới thành phố rồi. Bố, quay điện thoại đến thành phố rồi. Đấy, thằng này nhá. Quay sắp xuống rồi. Rồi sân bay đâu? Sao không thấy được? Sân bay nó phải đằng trước mà. Mình ngồi bên nào mình sao thấy được. Gần có mặt đất thì nó mới nhìn cái đường bay. Đường hạ. Hạ rồi, chạm đất. Bánh xe. Vừa bay lên nó có cắt bánh xe rồi. Bay lên nó mới cụm bánh xe vào. Ninh nông trời. Mấy tòa nhà chả thấy nhà mình đâu. Nhà mình hay nói mình quá xa nhà rồi. Máy bay sơ có mấy bánh xe. 2 càng 4 bánh. 1 càng là 2 bánh. 8 bánh xe. Không phải 8 bánh xe. Một cái ở trên không. Mỗi một cái hạ xuống là 2 bánh xe. 2 càng ở đằng sau, 2 càng là mỗi càng là 2 bánh, là 4 bánh với 1 bánh ở đằng mũi là 5 bánh xe. Tí nữa anh xuống mà xem. Ồ, đi qua đường ấy rồi. Đường gì ấy? Cái đường to đùng ấy. Đường cao tốc. Ừ. Đấy, to đúng không? Xuống rồi này. Không, cái đây. Đây xuống rồi này, xuống sân bay này. Đấy. Máy đâu ấy? Đây xuống bịch này. Đây, máy bay đây. Còn có ôi rồi. Ôi, nó nhanh nhỉ? Nó đẩy lùi mình về kìa. Con biết nó bật hết cái kia lên làm gì không? Bật hết cái kia lên thì cản gió này. Đúng rồi. Đạp cho nó chậm lại. Nào, vô tô. Hạ xuống chỉ khoảng 10 phút. 10 phút hạ xuống rồi. Nên là dạng 1 cộng với dạng 2 này. Hôm nay dạng 1 là chúng mở hết lên. Còn dạng 2 là nó có mấy cái gai giờ bật ở dạng 2. Đi vòng quanh. Vòng quanh. Nó đi vào bãi đỗ. Ví dụ nó sẽ nhận được tín hiệu là đỗ ở chỗ là khu nào. Nó phải lái vào đấy. Vào đó. Xong rồi bắt đầu đường lên bằng Chào mừng quý khách đã đến thủ đô Hà Nội. Thưa quý khách, máy bay chúng ta vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài. Giờ địa phương lúc này là 17 giờ 10 phút. Nhiệt độ bên ngoài là 15 độ C. Kính đề nghị quý khách vẫn ngồi tại chỗ để giữ an toàn trong tay chặt, không đứng lên lấy hành lý hoặc ra khỏi ghế. Cho đến khi máy bay vào đến sân đỗ, Lại có khách người ta bay vào đường Hồ Chí Minh lại bay an toàn. bây giờ nó sẽ Người sử dụng điện thoại và nó smartphone đi điện thoại hoặc là từ chuyển ra Hà Nội đi chỗ khác nữa quốc tế rồi. Và khi đoàn chân thành cảm ơn các máy bay cùng Bamboo Airways. Hãy thành công của sự kiện này. Trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại. Ladies and gentlemen, welcome to Hanoi Capital. We have arrived at Nobai Airport. It's now 10:05 p.m. local time, and the outside temperature is 15 degrees Celsius. Please remain seated your seat fasten until the aircraft completely stopped and fasten switch off the fasten super sign. Do not use mobile phones or electronic devices this moment. Captain Đoàn Hướng Bình, cabin manager runway. And all crew members, thank you for flying with Bamboo Airways, the airlines of hospitality. We look forward to meeting you again soon. Thank you and goodbye.